100 triệu lượt xem chỉ sau 2 ngày. Từ việc Châu Lucy bỏ lỡ vai diễn đến sự tiến cử mạnh mẽ của Triệu Lệ Dĩnh, kịch bản gốc này được thai nghén suốt 10 năm, đã chinh phục cộng đồng mạng bằng một bát mì sinh nhật đơn giản và một cái vỗ đầu đằng sau câu nói "Đây là món mì ngon nhất tôi từng ăn", là sự cống hiến không lay chuyển của nữ diễn viên chịu đựng những vết chảy xước da do cảnh quay trên dây mà không hề than phiền. Trước đó, Đàm Tùng Vận đã thể hiện khả năng diễn xuất xuất sắc của mình trong You Are More Beautiful Than Starlight, bộ phim truyền hình mới của cô, Tiêu Dao, đóng cùng với Hầu Minh Hạo. Nữ diễn viên trong Entering the Cloud hiện đang được phát sóng và đã vượt mốc 100 triệu lượt xem chỉ sau 2 ngày. Tuy nhiên, Đàm Tùng Vận, ở tuổi 35, vào vai Tiểu Dao 17 tuổi, đã không tránh khỏi những lời chỉ trích từ cư dân mạng vì cho rằng cô thiếu đi sự trẻ trung, năng lượng cần có của một cô gái trẻ. Thực tế, lựa chọn đầu tiên của đạo diễn cho vai nữ chính trong Tiểu Dao là Triệu Lệ Sĩ từ phim Hãy trao cho tôi đôi mắt tỏa sáng. Tuy nhiên, Triệu Lệ Sĩ đã đóng vai chính trong 2 phim cổ trang Thần Ẩn và Ngọc Bức Màn và muốn thay đổi phong cách diễn xuất. Mặt khác, Đàm Tùng Vận nhận được vai chính trong Tiểu Dao nhờ sự tiến cử của Triệu Lệ Sĩ. Đàm Tùng Vận ra mắt với tư cách là một ngôi sao nhí ở tuổi 15. Tiểu Dao là bộ phim truyền hình giả tưởng đầu tiên của cô trong sự nghiệp 35 năm và với sự xuất hiện khách mời của Triệu Lệ Sĩ trong Huyền thoại Phượng Hoàng, bộ phim đã gây tiếng vang ngay cả trước khi phát hành. Tiểu Dao là một kịch bản gốc, trong khi các phim truyền hình giả tưởng thường được truyền thể từ tiểu thuyết trực tuyến, vốn đã có sẵn lượng người hâm mộ. Bộ phim Tiêu